Sau 2 ngày mưa lớn, người dân Đà Nẵng kéo nhau ra bờ sông Cẩm Lệ, quận Cẩm Lệ bắt cá nước ngọt. Chỉ một cần câu và mồi nhử đặt xuống cạnh dòng nước chảy, người dân có thể vớt cá lên liên tục. Cá bắt được như rô phi, cá diêu hồng. Số cá bắt được, người dân chủ yếu để ăn chứ không buôn bán. Trong khi đó, mạng xã hội cũng đăng tải hình ảnh người dân thích thú dùng các vật dụng bắt cá trên đường gần Hồ Hàm Nghi, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng trong đợt mưa lớn vừa qua. Nhiều trẻ em thành phố lần đầu được trải nghiệm với hoạt động này.